Có ai trong chúng ta định nghĩa được thế nào là tình yêu quê hương? Tình yêu ấy có khi chỉ là trông thấy một cánh cò chao nghiêng, trong cái thanh bình của đồng xanh, ta thấy yêu sao nét bình dị dịu dàng của xứ sở. Đó có khi là lúc ánh nắng nghiêng nghiêng tô hồng má ai, trong tà áo thướt tha thuần khiết, mới thấy chiếc áo dài sao duyên dáng thơ ngây. Tình yêu quê hương không định hình mà luôn sâu thẳm trong tiềm thức của mỗi chúng ta. Từ những bông lúa rung nhẹ trong gió chiều, những dòng sông thả mình trôi lơ đãng, cho đến lúc cả dân tộc quằn mình trong khói lửa đau thương. Hãy để tình yêu ấy dạt dào trong trái tim tuổi trẻ, để sao cho bình minh luôn tươi mạo sáng sớm, từng nụ cười ngập tràn trong ánh mắt trẻ thơ. Trong tim ta.